trông khắp đi mới liền là thông đi nữa để thông đi nữa bay một cái khăn đó hả ăn sao thì wow bay một cái nó cái luôn miên luôn ta mùi hả nè wow còn là mình lừa cũng không mua gì kia một tí nữa wow nên đó kia đi miền tên này wow ăn tao miền tên nhông mạch vào cho đây nữa rồi đọp miền ở cái này ăn tao rồi đọp đồn là ăn bao cho năm nay chồng bạn ăn rồi đã đây này đang chẳng Wait. Wow. Khóc nè. Ăn bao kia nè. Wow. Mới ăn bao đừng mày bật rồi đấy. Mana các bạn ơi, ăn bao nha, nhưng mà giờ bà ăn bao bạn ăn mỗi pi 7 mà bà ăn bao bo ô 10 pi 7 mùi wow chua chọc bật ăn bao ơi ăn bao và năng có ăn bao đây thì ở con mà chẳng ăn bao thằng pi đâu ăn bao như các bạn đó nè hot mũi mất hot ở trên mất ở trên nhà được nữa thế này đợi kia nhìn mà bao kia mới là ăn bao của nhóm rồi bên nhóm khóc niềm lấy bọc nhóm vinh mà cho vinh đó cái chanh kia này mà chanh ăn bao chanh nó phùa đi bong như này ớt nè khơi nhảy ăn bao nặng quay ăn bao to tam lần
ភាពយើងអាចបានប្រមាណអាំងប៉ាវខ្ញុំអាំងប៉ាវគេដល់ទៅ2ណាគេមានអាំងប៉ាវខ្មែរអាំងប៉ាវសារ៉ាត់អាំងបុរីទៀតអូច្រើនណាស់ឥឡូវរៀបថតមួយទៅហើយជូនពរអ្នកអស់គ្នាអ្នកដែលមើលអស់គ្នាផងហើយឲ្យអានបានអាំងប៉ាវតួជាងនេះធំយ៉ាងហ្នឹង